Và tiếp theo xin mời mắt sắp ngọn cờ hòa bình. Xin mời. Một tràng rất thật lớn dành cho những vũ bóng đá của chúng tôi. Vâng ạ, xin mời những bạn nhỏ chúng ta sẽ đứng thẳng lưng và xin mời những phần quà đến từ anh nữ VK. Rồi, xin mời những búp băng non của chúng ta có thể quay trở lại vị trí chỗ ngồi được rồi ạ.